Trong buổi live gần đây, ViruSs có đề cập lên tiếng về việc một bài hát bên Trung có giai điệu giống y hệt bài mới của ca sĩ tên Giai và được cho là tạo bởi AI. Nam streamer đã từng có những kinh nghiệm về cả mảng âm nhạc, cho biết bài này không phải do AI tạo. Sao đâu, các bạn làm dân phòng thu nghe biết ngay cái nào của AI cái nào không chứ. Tớ không quan tâm lắm là bây giờ giải thích riêng nhé, cái chuyện đạo nhạc nó liên quan đến cái vấn đề rất là nhạy cảm. Muốn chứng minh Anh cái nói gì đỡ giúp anh em đi. Thì muốn chứng minh cái gì thì nó ra luật pháp mình không nói rồi. Còn tớ đang chỉ muốn nói là bài này có phải của AI không, thì tìm hộ tôi ông nào làm AI làm cho tôi cái bài này, cái tôi năn nỉ làm bằng mắt. Tôi làm Suno đến dead rồi, có mỗi vài cái app làm nhạc AI tôi có phải là không có đâu. Thay voi không thể hát được thế này một này, giọng người nói ra không phải AI đâu ra. Bè cái này AI kiểu gì, bè cái này AI kiểu gì trời. ViruSs là app AI làm video không phải làm nhạc. Giọng người mà. 到底是谁的错，为何我们渐渐分割？